Ra. Vâng, có một ít, căn bản là nhà cháu có một ít rồi. Thế là tiện chở mấy tấm vào đô cho bà ngoại, lấy tiện nốt cho đủ xe. Hả? Thì tiện đi. Tại vì là có mấy khi đâu. Thôi thì cứ tiện thì ấy, nhà bọn cháu lấy củi làm gì đâu. Cái củi thì vứt đi làm cho. Vâng. Thì tiện chuyến đấy lấy được đâu có. Toàn cái củi ngắn ngắn này, được có đoạn chắc ca tầm này. Ngắn thế mà ít mà nhà cháu có sẵn rồi. Thì con cạch cạch đi. Có tiện thì có một ít thì rồi cả luôn. Chứ lấy làm gì đâu, nhà cháu có đủ nữa. Nhà cháu thì thi thoảng thì sang xin ít thì luôn cái nồi lạc. Hoặc là nướng cái con cá nữa cả. Tí. Nhưng mà thôi thì tiện thì chở luôn cho bà cũng được. Ai có thể không biết, Nguyên Sơn Độc Đạo đối xử với chúng tôi ra sao?